Nhiều người ngoài kia nói là anh tệ, Rồi mình nhắm mắt yêu luôn. người ta nói về anh đầy đủ thứ chuyện. Rồi mình nhắm mắt yêu luôn. Người ta nói là anh đang thích nhỏ này, Nhỏ nào? người ta nói anh khoái nhỏ kia, Nhỏ nào? người ta nói anh không có thương em. Rồi mình nhắm mắt yêu luôn. Lời người ta nói là em không có tin, nhưng mà lỡ có thiệt là em tiễn đi luôn. Tánh em thì cũng dễ thương lắm, nhưng một khi đã yêu là phải để vô khuôn. Nói một lời là chỉ thương mình em thôi, đừng có nghĩ là nói cho suông, vì em không có khó cho dư thương anh đó, nên là mới có khúc ghen tuông. Chuyện gì anh